Trong căn lều cũ nát, Mazume đang phải gồng mình chống chọi giữa điều kiện khắc nghiệt. Cái lạnh bao trùm lên tất cả, mỗi khoảnh khắc trôi qua đều trở thành bài kiểm tra đối với sức chịu đựng và nghị lực của cô. Aghala Ali và Fatima, sau khi kết thúc một chuyến hành trình bình lặng, đã mang theo nhu yếu phẩm và một chút yên bình trở về làng. Lần này, anh sẽ giúp đỡ gia đình Sally. Liên tiếp nhiều ngày qua, nơi Sally ở trời cứ mưa suốt. Sau một trận mưa lớn, Aghala Ali quay lại làng để thăm lũ trẻ nhà Sally. Khi vừa đến nơi, anh ghé qua nhà Aslan trước. Lúc này, Aslan và Soma đã đi dự đám tang. Aghala Ali bèn hỏi Atlas xem Mazume và lũ trẻ đang ở đâu. Anh cho biết mình vẫn đang theo dõi sự việc của Sally, nhưng thật đáng tiếc là Sally vẫn chưa được thả tự do. Atlas cũng nói với Aghala Ali rằng Aslan đang rất giận dữ vì Sally đã làm hư hại chiếc xe bán tải. Aghala Ali thực sự không thể ngờ được tại sao Sally lại lái xe của Aslan vào thành phố. Atlas giải thích rằng anh và Sally thường xuyên lái chiếc xe đó đi mua vật liệu xây dựng. Sally không có lỗi trong vụ tai nạn, nhưng vì bằng lái không phù hợp để điều khiển xe bán tải nên anh đã bị phạt tiền. Aslan cũng cảm thấy khó chịu khi lũ trẻ ở đây. Aghala Ali bảo với Atlas rằng anh sẽ tự mình bồi thường tổn thất. Trước đó, Aslan đã giao lũ trẻ cho bà cụ kia chăm sóc, nhưng Mazume đã đón chúng về. Vì cả Soma và Aslan đều đang giận dữ, Mazume đành đưa lũ trẻ quay lại căn lều nhỏ. Sally và Aslan vốn có quan hệ rất tốt, Hassan cảm thấy Aslan đã thay đổi ý định. Agha Ali cho Atlas biết vụ án này có lẽ cần khoảng 2 tuần mới có thể mở phiên tòa xét xử. Anh sẽ tiếp tục theo sát cho đến khi Sally ra tù. Aghala Ali gắng hỏi Atlas về tình hình của Mazume và Isaac. Được biết hai người họ đã ly hôn. Atlas hỏi ngược lại Aghala Ali xem anh đã quyết định kết hôn chưa. Anh trả lời là chưa rồi nói muốn đi thăm lũ trẻ. Aghala Ali nhờ Atlas nói với Aslan rằng mình sẽ dùng tiền mặt để bồi thường toàn bộ thiệt hại. Nói rồi, Aghala Ali cùng Atlas đi thăm lũ trẻ nhà Sally. Thấy Aghala Ali và Atlas đến, lũ trẻ vui mừng khôn xiết, ra tận cửa đón chào. Mazume cũng chào hỏi Aghala Ali rồi họ cùng bước vào trong lều. Aghala Ali đã mua rất nhiều đồ ăn cho bọn trẻ. Anh cảm ơn Mazume đã chăm sóc con cái cho Sally và hứa sẽ đền bù tổn thất cho Aslan. Lũ trẻ rất nhớ Sally, Aghala Ali muốn đưa chúng cùng vào thành phố với mình nhưng bọn trẻ vẫn muốn ở lại với Mazume hơn. Ở vùng này cứ hễ mưa xuống là đường xá lại tắc nghẽn, nên Sally đã quyết định dựng một cái lán ở đây. Hassan thì cứ luôn lèm bèm rằng đây là đất của cha mình. Tuy nhiên, lũ trẻ có vẻ rất yêu quý Aghala Ali. Đợi đến khi mái lều khô ráo, họ dự định sẽ dán vật liệu cách nhiệt lên trên để không còn bị dột nước nữa. Aghala Ali rất thương lũ trẻ, anh cứ ôm chúng vào lòng và lấy đồ ăn vặt cho chúng ăn. Anh nói với Mazume rằng gia đình cô không muốn lũ trẻ về nhà, mà để chúng ở đây chăm sóc thì quá nguy hiểm. Nếu được, anh muốn đưa lũ trẻ về nhà mình để tiện chăm nom. Mazume hỏi Aghala Ali xem ở nhà anh có ai chăm sóc chúng không. Anh bảo sẽ thuê bảo mẫu vì điều kiện gia đình hiện không tốt. Mazume vẫn cảm thấy để lũ trẻ ở lại đây sẽ tốt hơn. Đối với chúng, sự giúp đỡ lớn nhất lúc này chính là việc Sally được trả tự do. Mazume cũng không tin tưởng người lạ nên không dám giao bọn trẻ cho họ. Hassan đã lừa dối cha cô, còn Sally vì xây nhà cho anh mà chuốc lấy bao nhiêu rắc rối. Nghĩ lại thì, nếu ban đầu Sally chấp nhận lời đề nghị của Aghala Ali vào thành phố thì đã không gặp phải những chuyện này. Cả làng ai cũng tranh cãi, gây gổ với Sally, anh không nên ở lại đây nữa. Đợi khi Sally xong việc, anh nên cắt đứt hoàn toàn liên lạc với người trong làng để không ai làm phiền nữa. Agha Ali cảm ơn Mazume đã chăm sóc bọn trẻ lúc Sally vắng mặt và hứa sẽ đòi lại công bằng cho cô, đồng thời dặn cô nếu cần gì cứ bảo anh. Anh cũng nhắc Mazume mặc thêm áo ấm cho lũ trẻ kẻo trời lạnh lại sinh bệnh. Vì có việc bận, Aghala Ali bảo con của Sally ở lại bầu bạn với Mazume, đợi anh liên lạc với cha cậu để tìm cách cứu ông ấy ra. Trong những thời điểm then chốt này, Atlas đúng là người bạn tốt nhất của Sally. Lúc Sally gặp khó khăn nhất, Atlas luôn bảo vệ Sally và lũ trẻ, chưa bao giờ phản bội anh. Dù Atlas không thể trực tiếp thả tự do cho Sally,
nhưng Sally có thể hoàn toàn yên tâm giao phó mọi việc phía sau cho anh. Aga Ali tuy là anh em của Sally nhưng cũng không thể giúp đỡ được mọi thứ. Ý định của anh rất rõ ràng là giúp đỡ, bảo vệ và mang lại sự ổn định. Nhưng Mazume đã từ chối, không phải vì lời đề nghị của Agala Ali không tốt, mà vì cô đã có một lời hứa. Mazume và Atlas vẫn luôn ở trong căn lều trên núi để bầu bạn với hai đứa con của Sally. Có thể thấy hai đứa trẻ thực sự rất vui vẻ. Atlas hỏi con trai của Sally là ai mua cặp sách cho cậu bé. Cậu bé tự hào khoe là do cha mua. Cậu còn nhớ lúc nhỏ mình thường ngủ cùng cha trong căn lều trên núi này. Atlas cũng kể cho lũ trẻ nghe về chuyện anh thường ôm chúng hồi chúng còn bé xíu. Mazume về nhà muốn lấy chút đồ cho lũ trẻ ăn, nhưng Soma lại gây sự và không cho cô mang đi. Nước mưa từ mái lều vẫn cứ nhỏ giọt, họ chuẩn bị đợi mưa tạnh sẽ dán vật liệu cách nhiệt để chống dột. Mấy ngày trôi qua, Sally vẫn chưa ra tù, người lái xe máy cũng bị thương nặng, gãy cả tay và chân. Trong lúc Sally đang ở trong ngục, Hassan cảm thấy đây là cơ hội để thu hút sự chú ý của Mazume. Anh định bàn bạc với Aslan để lập ra một kế hoạch. Fariba từng đến đây nhưng đã bị anh đuổi đi. Atlas hỏi Mazume xem Soma đã nói gì với cô. Cô kể Soma bảo cô không nên về nhà nữa. Hiện giờ Hassan có nhiều thời gian hơn để lừa phỉnh Soma và Aslan. Hassan chẳng quan tâm gì cả, họ chỉ đang chăm sóc lũ trẻ cho đến khi cha chúng ra tù để bàn giao lại thôi. Bà cụ cũng nói với Hassan rằng giờ Sally đang ở trong tù. Đây là thời điểm tốt nhất để lấy lòng Mazume, khiến cô đồng ý lời cầu hôn. Vì Sally đã làm trái ý bà nên giờ anh ta phải chịu khổ sở trong ngục. Nghe lời khuyên của bà cụ, Hassan quyết định đi tìm Aslan để hỏi ý kiến về đề nghị này. Hassan cũng từng đến nhà chị gái của bà cụ và gặp con gái bà ấy, nhưng cô ta không thích anh. Biết lũ trẻ nhà Sally đang trong cảnh khó khăn không ai chăm sóc, Aslan nói rằng ban đầu chúng ở với ông, nhưng kẻ lừa đảo Mazume đã mang chúng đi mất. Ông ta còn bảo nếu Sally ra tù thì Hassan sẽ không thể cầu hôn Mazume được nữa, nên tốt nhất là hãy nói chuyện với cô ngay bây giờ, biết đâu cô sẽ thay đổi ý định. Đúng là gừng càng già càng cay. Mazume vẫn kiên nhẫn chăm sóc con của Sally và chờ đợi anh trở về. Cô không hề biết rằng Hassan vẫn chưa từ bỏ ý định cưới mình. Cô gọi các con của Sally ngồi xuống cùng ăn cơm. Trong khi đó, Atlas lấy mấy mét bạt nhựa trải lên mái lều để ngăn nước thấm vào trong. Thật không may là nước vẫn cứ rò rỉ vào phòng. Mazume hỏi bọn trẻ thích ăn trái cây gì nhất. Cậu bé bảo thích ăn táo. Cô liền làm những món ăn ngon cho lũ trẻ, chúng cứ thế chạy nhảy vui đùa bên cạnh. Tuy căn lều vẫn dột nhưng chỉ cần có Mazume và Atlas ở bên, lũ trẻ cảm thấy rất an toàn. Suốt những ngày mưa, Mazume luôn tận tình chăm sóc con cho Sally, trong khi Aslan chẳng thèm đoái hoài gì đến chúng rủ Sally đã gửi gắm. Sally thì suốt ngày đi lang thang đây đó. Hassan nghe theo sự sắp đặt của bà cụ nên đã đến nhà Aslan. Lúc này ngoài trời mưa tầm tã, những cơn mưa xuân thế này thực sự rất tốt cho dân du mục vì dê sẽ có lá cây để ăn. Trong lều, lũ trẻ đang vui vẻ ăn uống, mặc cho mưa gió bên ngoài. Chỉ cần có Mazume và Atlas thì chúng đã thấy hạnh phúc rồi. Hassan hỏi ý kiến Aslan về chuyện hôn sự giữa mình và Mazume. Aslan nói với Hassan rằng vì anh sống cùng với bà nội nên chẳng ai muốn lấy. Fariba cũng vì lý do đó mà bỏ đi. Ông ta khuyên Hassan rằng Fariba là một lựa chọn không tồi. Hassan kể rằng Fariba đã quay lại tìm mình nhưng anh không cho cô ta ở lại. Anh nhờ Aslan thuyết phục gia đình rằng anh thực lòng yêu Mazume. Aslan nhắc Hassan rằng Sally vẫn còn yêu Mazume, bảo anh hãy đợi thêm vài ngày xem Sally và anh trai anh ta có hành động gì không. Nếu anh trai Sally kết hôn và vợ anh ta chăm sóc lũ trẻ, Sally sẽ không còn đến làm phiền họ nữa. Hassan thì không tán thành việc Sally và Mazume lấy nhau vì sự hiện diện của Sally luôn mang lại rắc rối. Anh bảo Aslan hãy bảo Sally đón lũ trẻ đi để Mazume không phải vất vả chăm sóc chúng trong thời tiết lạnh giá này nữa. Aslan mắng lại rằng tất cả là lỗi của Hassan vì chính anh đã đưa Sally đến đây. Cuối cùng, Aslan lại đồng ý với lời cầu hôn của Hassan.
thậm chí còn gọi điện cho Agala Ali bảo anh ta hãy đón lũ trẻ đi vì chúng gây ra quá nhiều phiền phức. Agala Ali chẳng biết nói gì hơn, chỉ đành hứa sẽ sớm cứu Sally ra và bồi thường tổn thất cho Aslan. Anh yêu cầu từ nay về sau Aslan đừng liên lạc gì với Sally nữa. Hassan thấy vậy liền xen vào trách móc Agala Ali bất kính với Aslan dù ông đã giúp đỡ Sally rất nhiều. Aslan nghe thấy sắp được đền bù tiền thì cũng thấy yên tâm hơn. Aslan nhắc Hassan không được vô lễ với Agala Ali vì anh ta sẽ bồi thường thiệt hại. Ông bảo Soma hãy mang ít thức ăn và quần áo cho họ. Dù Mazume và Atlas không quan trọng với ông nhưng chính Soma đã đuổi họ ra khỏi nhà nên bà phải tự suy nghĩ về hậu quả. Nói rồi Aslan bước ra khỏi lều. Có lẽ lúc này ông cũng nhận ra hành động của mình có phần quá khích. Soma thì đổ lỗi cho Hassan rằng chính vì anh cầu hôn Mazume nên mới dẫn đến những mâu thuẫn này.